vẫn có chắc là cỡ. Ôi mọi người ơi, chắc là mấy bạn nam, mấy bạn đừng có vô đây nhé ha. Mấy bạn ơi, cái này là video dành cho nữ hoặc là khúc này mấy bạn nam đi ra giúp mình nha. Hello mọi người, Quỳnh Thi đã quay trở lại với một video mới. Thì đã rất là lâu rồi nên mới ngồi xuống để nói chuyện và tâm sự với mọi người. Hôm nay Thi sẽ chia sẻ hết tất cả những cái điểm mà Thi đã can thiệp từ trên mặt đến cơ thể nha, như là mắt nè, răng nè và thì mọi người đã từng đặt cho Quỳnh Thi rất là nhiều câu hỏi, Quỳnh Thi cũng đã từng chia sẻ luôn rồi, nhưng mà chưa có một cái video nào cụ thể hết, cho nên là Quỳnh Thi sẽ quyết định làm một cái video cụ thể để mọi người có thể vào tham khảo, được hiểu sâu hơn và rõ hơn về những cái dịch vụ mà Quỳnh Thi đã làm, cũng như là chia sẻ kinh nghiệm cho mọi người để mọi người có thể tham khảo nhé. Và trong cái video này Quỳnh Thi sẽ share cho mọi người những cái phương pháp cũng như là những cái dịch vụ mà Quỳnh Thi đã sử dụng nó hiệu quả. Còn những cái nào mà Quỳnh Thi đã thử và nó fail thì Quỳnh Thi sẽ không có kể ở trong cái video này nha. Quỳnh Thi cũng không có muốn mọi người mắc sai lầm với Quỳnh Thi, cho nên là Quỳnh Thi chỉ share những cái chỗ nào mà nó uy tín và Quỳnh Thi cảm thấy là làm hiệu quả thôi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu video luôn nha. Bây giờ Thi sẽ đi từ trên xuống dưới đi. Đầu tiên sẽ nói về đôi mắt ha. Đôi mắt nó chính là cửa sổ tâm hồn và nó sẽ thể hiện tất cả mọi thứ trên gương mặt của mình về tình trạng sức khỏe, độ tuổi cũng như là thần thái của gương mặt. Thường khi Quỳnh Thi quay video thì Quỳnh Thi được mọi người khen về đôi mắt rất là nhiều, nhưng mà đôi mắt lại là cái điểm mà Quỳnh Thi tự ti nhất. Tại vì mắt Quỳnh Thi nó xuất hiện rất là nhiều vấn đề, ví dụ như là mắt Quỳnh Thi có nếp nhăn, xuất hiện mau mặt, quầng thâm mắt, đa nếp mí cũng như là nhược lệch một bên. Cộng thêm việc là Quỳnh Thi thức rất là khuya để Quỳnh Thi làm việc hoặc là nhìn máy điện thoại và máy tính liên tục để edit video mọi người. Cho nên là nó còn làm cho cái mặt của Quỳnh Thi nhìn giống zombie hơn nữa. Thì về đôi mắt Quỳnh Thi đã từng làm qua 2 phương pháp. Đó chính là Quỳnh Thi nhấn mấy chỉ và Quỳnh Thi bắn plasma mắt, định hình nếp mí mắt. Cũng như là trong tương lai Quỳnh Thi rất là muốn sắp xếp lại cái mỡ bọng mắt của Quỳnh Thi nè. Quỳnh Thi hay bị cái này khi mà cái đèn nó chiếu xuống á, cái bọng mắt ở dưới này nó chiếu xuống á, làm cho mặt của mình nhìn lúc nào cũng mệt mỏi hết. Mặc dù là mình vừa mới thức dậy rất là khỏe khoắn luôn. Cho nên trong tương lai Quỳnh Thi rất là muốn có thể tìm hiểu cái chỗ nào uy tín để Quỳnh Thi, người ta gọi là sắp xếp mỡ bọng mắt á, chứ không phải là cắt cái túi mỡ gì. Tại vì nếu như mà cắt cái túi mỡ này á, thì nó sẽ làm cho cái mắt của mình nó bị hao hụt mỡ, nó bị mất đi, nó bị mất cái phần mỡ đi, nhìn nó sẽ lún vào trong hay sao đó. Cho nên Thi chỉ muốn sắp xếp lại nó, nhìn cho nó đều hơn, nhìn cho nó căng đầy lên để mặt mình lúc nào nó cũng sẽ tươi trẻ. Còn nói về cái phương pháp mà Thi đã làm và thấy rất là hiệu quả với Thi, đó chính là cái bắn plasma định hình nếp mí mọi người nha. Mọi người phân biệt rõ là định hình nếp mí và cắt mí nha, nó sẽ khác nhau rất là nhiều. Để nói về bắn plasma ở trong thẩm mỹ á, thì đây là một cái phương pháp dùng cái Tin plasma để có thể làm cho làn da của mình được căng da và trẻ hóa làn da. Nhưng cái phương pháp của Quỳnh Thi á, khi mà Quỳnh Thi chọn cái bắn plasma á, thì sẽ dùng để định hình cái nếp mí mắt, là dành cho những bạn nào mà bị nhược cơ, hoặc là những cái bạn nào mà có cái nếp mí, đa nếp mí giống Quỳnh Thi á. Các bạn có thể tìm hiểu thử cái phương pháp này nha. Tại vì với Quỳnh Thi thì Quỳnh thấy nó rất là hiệu quả. Sau 3 năm nó vẫn còn hiệu quả tới bây giờ. Khi mà Quỳnh Thi sử dụng cái dịch vụ này á, thì bên clinic người ta có cam kết cho Quỳnh Thi là nó sẽ hiệu quả vĩnh viễn á mọi người. Tới bây giờ thì Quỳnh Thi vẫn thấy nó rất là hiệu quả. Nếu như mọi người thấy Quỳnh Thi có thêm một cái mí ở trên, nó chỉ là Quỳnh Thi có hốc mắt sâu thôi, chứ còn cái nếp mí Quỳnh Thi định hình rồi nó vẫn còn hiệu quả. Và ở trên thị trường á, thì cái mà định hình nếp mí sử dụng tia bắn đó nó lại có rất là nhiều nơi và nó có rất là nhiều khái niệm khác nhau nữa. Nhưng mà với Quỳnh Thi á, thì Quỳnh Thi đã sử dụng cái dịch vụ này ở Phương Anh Nano. Tại vì ở bên đây á, là Quỳnh Thi biết tới là tại vì có mấy chị mà Quỳnh Thi thích, Quỳnh Thi có follow mấy chị làm ở đây rất là nhiều, cho nên là Quỳnh Thi cũng book lịch để qua làm. Nên là Quỳnh Thi qua lại chị Phương Anh, đó là chị Phương Anh cứ nói là Quỳnh Thi không có làm ở bên chị. Quỳnh Thi nói trời ơi Quỳnh Thi làm mà Quỳnh Thi còn giới thiệu bạn qua làm nữa. Và cái phương pháp mà định hình nếp mí này á, nó cũng có rất là nhiều nơi làm và phương pháp và tia bắn nó cũng khác nhau nữa, cho nên là mọi người hãy xem xét kỹ khi làm nha. Quỳnh Thi thì Quỳnh Thi làm NPA, đó là Nano Plasma Aesthetic. Đó chính là tên của chị chủ luôn, là Nguyễn Phương Anh nha mọi người. Về phương pháp NPA Quỳnh Thi làm sẽ phù hợp cho những bạn nào mà hai mí không đều nè, rồi bị đa nếp mí nè, bị nhược cơ nè, và nhất là những bạn nào mà bị sẹo sau khi mà mọi người đi cắt mắt á, thì mọi người hãy thử trải nghiệm thử nha. Tại vì Quỳnh Thi đã từng xem qua mắt rất là nhiều bạn bị, cũng như là Thi đã từng giới thiệu bạn của Thi qua luôn rồi, và bạn của Thi rất là hài lòng khi mà sử dụng cái phương pháp này luôn. Thì Quỳnh Thi đã làm từ 3 năm trước, Thi rất là recommend mọi người chỗ này nếu mọi người có ý định làm. Ok, NPA là một cái từ viết tắt của Nguyễn Phương Anh, là tên của người sáng tạo ra cái kỹ thuật tia NPA luôn, được đặt tên là kỹ thuật Nano Plasma Aesthetic. Nhãn hiệu NPA đã được Cục Sở hữu trí tuệ và Cục Bản quyền cấp phép và bảo hộ. Trên thực tế thì công nghệ plasma nhiệt là phương pháp trong ứng dụng trẻ hóa phổ biến ở châu Âu và trên thế giới. Từ năm 2020, kỹ thuật NPA ra đời dựa trên công nghệ này và bằng cách đi tia độc quyền đảm bảo định hình nếp mí vĩnh viễn. NPA không phẫu thuật, không xâm lấn đến vùng cơ mi và không làm thay đổi cấu trúc mắt.
nên kết quả sau định hình sẽ rất là tự nhiên. Dành cho những bạn nào mà yêu thích sự tự nhiên á, mọi người có thể tham khảo thử phương pháp này ha. Đây chính là lý do mà bên NPA sẽ sàng lọc kỹ càng những khách hàng có nhu cầu cao, ví dụ như là khách mong muốn nếp mí dày to, hết hoàn toàn da trùng sụp và thay đổi hình dáng cấu trúc mắt cũ là điều mà Nguyễn Phương Anh sẽ không có đáp ứng được. Đây nha mọi người, phương pháp NPA nhìn có vẻ hao hao phương pháp plasma khác, nhưng mà kết quả sau khi bong và kết quả duy trì là khác biệt hoàn toàn 100% với plasma trên thị trường. Lý do mà Quỳnh Thi chọn phương pháp NPA đó chính là nó rất là nhanh, rất là gọn lẹ, không phẫu thuật, không xâm lấn và cũng không có đau luôn. Quỳnh Thi chỉ bị hơi rát rát chút xíu, tầm 1 tiếng 2 tiếng sau khi mà hết thuốc tê thôi, còn sau đó là nhẹ tên, không có cảm giác gì hết đó mọi người. Vào thì ủ tê tầm 30 phút tới 1 tiếng gì đó, Quỳnh Thi không nhớ thì đã làm từ 3 năm trước rồi. Quỳnh Thi sẽ đỡ hình cho mọi người xem luôn. Sau khi mà ủ tê 1 tiếng đồng hồ là lên để bắn, không tới 5 phút nữa. Cái đường tê của chị rất là dứt khoát, rất là lẹ, cho nên là không có gây biến chứng, cũng như là nhìn rất là tự nhiên luôn mọi người ơi. Những bạn nào mới thích sự tự nhiên á, mấy bạn nhất định phải tham khảo qua thử, phải tìm hiểu thử cái phương pháp này nha. Thì cái quy trình để mà có thể thực hiện cái phương pháp này á, thì đầu tiên đương nhiên là sẽ phải đến clinic để được tư vấn hoặc là cởi hình trước để xem là cặp mắt của mình như thế nào, có phù hợp để làm phương pháp hay không. Thì bên NPA sẽ tư vấn cho các bạn online, sau đó là qua kiểm tra mắt trực tiếp, rồi hỏi xem là cái nhu cầu của mấy bạn nó sẽ như thế nào và nói rõ hết trình tự tất cả mọi thứ từ A tới Z cho mọi người, để mọi người hình dung rõ hơn về cái phương pháp này trước và sau khi làm và kết quả như thế nào luôn. Sau khi mà đến kiểm tra rồi thì mình sẽ được trả lời kết quả là mắt của mình có phù hợp để làm NPA hay không, hay là những vùng nào có thể cải thiện được và những vùng nào nó sẽ không thể tác động tới được. Thì tất cả mọi quy trình đều được làm rất là chuyên nghiệp, rất là bài bản. Cái quy trình chăm sóc sau khi đó thì mình thấy nó mới là cái vấn đề mà mọi người cần lưu tâm nhất. Mọi người cần kiêng những cái như là thịt bò, hải sản, rau muống, xôi. Và sau khi bong á, thì cái mí mắt của mình nó vẫn rất là yếu ớt, cho nên là mọi người tránh những cái hoạt động nào làm ảnh hưởng tới mí mắt nha. Mọi người không có được ma sát hoặc là tác động tới cái vùng da non. Thật ra thì sau khi mà mọi người bong, mọi người đã có thể make up lại rồi, nhưng mà với Quỳnh Thi thì Quỳnh Thi sẽ không có khuyên là mọi người make up ngay sau đó liền nha. Tại vì mình make up xong thì nó cũng phải hơi ma sát tới cái vùng da non, thì Quỳnh Thi nghĩ là mọi người khoan đi, khi nào cái vùng da mắt của mình nó khỏe lại mọi người hãy make up. Và lưu ý là không có tự ý thoa cái gì lên trên mắt của mình trong cái lúc mà đang làm phương pháp này nha. Sử dụng cái phương pháp này á, thì bên clinic người ta sẽ có đưa cho mấy bạn một cái sản phẩm để mấy bạn có thể bôi lên để phục hồi cái lớp da non. Thì ngoài cái đó mấy bạn đừng có gọi là cái gì tham khảo chỗ này chỗ kia rồi thoa tùm la lên mắt của mình, nó sẽ làm kích ứng. Không có một cái phương pháp làm đẹp nào sẽ đảm bảo cho mấy bạn 100% mấy bạn làm một lần là đẹp tới cuối đời hết. Tại vì làm đẹp là một chuyện, mà duy trì nó là một chuyện khác nữa. Vì da cũng như là sức khỏe của mình nó sẽ luôn từ từ lão hóa theo thời gian. Nên là mọi người đừng có kỳ vọng quá về một cái phương pháp nào, mà nó còn kèm theo là mình duy trì nó như thế nào, mình ăn ngủ như thế nào, mình dưỡng da như thế nào, đời sống tinh thần của mình như thế nào nữa. Quỳnh Thi nói thiệt, sau khi mà làm xong á, Quỳnh Thi rất là ưng luôn. Tại vì nhìn mặt của Quỳnh Thi nó rõ ràng hơn, nó không có bị quá nhiều nếp mí. Quỳnh Thi sẽ để hình cho mấy bạn coi từ đầu tới đuôi, là coi từng cái giai đoạn là ở mắt Quỳnh Thi lúc mà Quỳnh Thi mới ngu dậy nó sẽ như thế nào, trước đó như thế nào, sau đó như thế nào. Về ưu điểm á, thì đây là một cái phương pháp rất là nhanh gọn lẹ, không có xâm lấn, không có dao kéo, không phẫu thuật và cũng không đau đớn trước và trong quá trình và sau đó luôn nha mọi người. Cái quy trình mà định hình nếp mí nó diễn ra rất là nhanh chóng, cũng như là rõ nét cái đường nếp mí của mình hơn nè. Dựa trên cái nếp mí cũ của mình, nó làm cho nếp mí của mình rõ hơn, đều hơn, cũng như là nhìn tự nhiên và hài hòa với gương mặt của mình cực kỳ luôn. Cái như Quỳnh Thi thấy đây là một cái biện pháp an toàn cũng như là ít gây biến chứng và thời gian thực hiện rất là nhanh chóng, phù hợp với hầu hết tất cả những cái tình trạng mí mắt luôn. Nhưng mà quan trọng là mang lại kết quả tự nhiên nha mọi người, nhấn mạnh nha, tự nhiên. Còn nếu như mà mọi người có nhu cầu cao hơn thì mọi người không sử dụng phương pháp này. Ai mà muốn tự nhiên, muốn từ cái nếp mí của mình đều hơn, đẹp hơn, nhìn hài hòa hơn thì mọi người hãy sử dụng cái phương pháp này nhé. Để mà kỹ hơn nữa thì mọi người cứ nhắn tin cho bên team của clinic để mọi người có thể được tư vấn sâu hơn, kỹ càng hơn. Không phải là cặp mắt nào cũng sẽ được bên chị Phương Anh nhận. Thì đã thấy một vài người được từ chối làm rồi, tại vì nhu cầu của họ quá cao, hoặc là cái con mắt này nó không phù hợp để làm cái phương pháp này, thì bên chị Phương Anh cũng từ chối luôn. Mọi người cứ qua đi, tư vấn rất là có tâm. Ok, vậy là xong phần mắt rồi ha. Lúc trước mình thì có nhấn mí, mình thì không thích cho nên mình thì không share. Mình thì chỉ thích cái phương pháp này thôi nên mình có thể tham khảo thử. Tiếp theo thì Quỳnh Thi sẽ ok xuống đây. Quỳnh Thi có làm hai cái răng cưỡi với lại hai cái hai bên. Quỳnh Thi làm với chú Tùng thì chú Tùng đã làm răng cho da Quỳnh Thi luôn, làm từ bà ngoại Quỳnh Thi xuống mẹ Quỳnh Thi xuống Quỳnh Thi luôn. Thì Quỳnh Thi đã làm chú Tùng rất là lâu rồi. 4 cái răng này Quỳnh Thi đã làm được 7 năm rồi và nó chưa có dấu hiệu hư hại gì hết. Nhưng mà để Quỳnh Thi nói cho mấy bạn cái quá trình mà Quỳnh Thi làm 4 cái răng sướng này nha. Và hồi xưa cái răng Quỳnh Thi nó cái răng Quỳnh Thi nó giống như là cái cánh bướm nha mọi người, nó vậy nè.
Tại vì răng của Quỳnh Thi giống ba của Quỳnh Thi răng cũng giống vậy luôn. Mà bây giờ thì coi lại thì mới thấy là răng của Quỳnh Thi nhìn rất là mắc cười luôn, mà không biết sao hồi xưa tự tin cười ghê, cũng dễ thương. Chú Tùng không có cho Quỳnh Thi làm sứ. Không cho làm sứ, nhất quyết không cho là không cho. Lên khám lần nào cũng nói thôi con đừng có làm. Con điền răng đi, mà Quỳnh Thi lúc đó Quỳnh Thi không chịu, mà Quỳnh Thi nhất quyết là không, Quỳnh Thi muốn làm 4 cái này luôn, Quỳnh Thi muốn làm 4 cái răng. Tại vì Quỳnh Thi có 2 cái răng xấu nhất, mà Quỳnh Thi phải đi lên xong rồi đi về, Quỳnh Thi phải nói mẹ ơi nói chú Tùng làm cho con đi, mà chú Tùng nhất quyết không chịu làm là không chịu làm. Nhưng mà tới một lúc Quỳnh Thi cũng phải nói mấy tháng trời luôn thì chú Tùng mới nói là rồi ok muốn làm thì là cho làm 4 cái đó. Mà tới bây giờ lâu lâu Quỳnh Thi qua Quỳnh Thi khám lại, Quỳnh Thi sẽ luôn định kỳ để lấy bôi răng 1 năm 2 lần đó, Quỳnh Thi sẽ luôn qua lấy. Và cái răng Quỳnh Thi nó vẫn còn xài được tới giờ, rất là thích, ai đi đâu cũng hỏi là Quỳnh Thi có làm răng hả. Quỳnh Thi mới nói là không, người ta không có hỏi, thì tự nói là Quỳnh Thi có làm răng, thì có làm 4 cái răng sứ này. Mà ai cũng nói là trời ơi sao mà làm cái form răng nhìn tự nhiên nhìn đẹp quá đó. Thì Quỳnh Thi làm ở bên chú Tùng răng sứ, tại vì chú Tùng luôn nói là cái răng của mình là cái răng tốt nhất. Mà tại vì tôi quá lì mọi người ơi, nhưng mà rất là may là răng của Quỳnh Thi tới bây giờ nó vẫn còn xài ổn. Quỳnh Thi muốn đổi thì Quỳnh Thi đổi thôi, nhưng mà chú Tùng vẫn khuyên Quỳnh Thi là không có nên đổi. Quỳnh Thi có nhờ chú nói là chú làm cho Quỳnh Thi cái tông nào mà nhìn nó tự nhiên thôi, chỉ 4 cái này thôi, mà mọi người làm nó trắng quá nhìn nó sẽ rất là kỳ, nhìn vô là biết là răng giả luôn đó. Mọi người coi cái form răng chú làm là cực kỳ duyên luôn, mà cũng có rất là nhiều chị cũng nổi tiếng là bên chú, mà cái phòng khám của chú nó rất là private mọi người, nó rất là low key, nó rất là khiêm tốn, mà không gần như là chú không quảng cáo luôn, kiểu người này người kia giới thiệu truyền miệng nhau vậy đó. Quỳnh Thi nói là chú làm cho Quỳnh Thi cái form răng này đó. Quỳnh Thi thích 2 cái răng này nó hơi nhô nhẹ chút xíu như răng thỏ, mình thấy không? Chú làm cho Quỳnh Thi một cái form răng nó rất là duyên luôn, ai cũng khen cái răng của Quỳnh Thi hết. Quỳnh Thi nói em răng sứ, mọi người ai cũng hết hồn kêu ủa răng sứ hả, răng sứ và 4 cái này. Quỳnh Thi có qua hỏi chú Tùng là bây giờ Quỳnh Thi muốn làm lại răng mới cho nó sáng cho trắng hơn nữa, thì chú kêu là không có cần làm lại, bây giờ chú chỉ cần làm sạch cho con thôi là nó trắng sáng tự nhiên lại liền à. Mà đúng công nhận răng của mình cứ đi lấy định kỳ bôi răng là răng của mình nó lúc nào nó cũng sẽ khỏe, nó cũng sẽ. Quỳnh Thi hay cũng hên hay lựa được những bên là người ta tư vấn rất là có tâm, có khi là người ta cũng chả nhận luôn, người ta cũng không có nhận. Có một cái bé bạn qua làm, giới thiệu qua làm, chú thấy răng đẹp quá mà bà bé muốn hình như muốn làm răng sứ luôn, nhưng thì chú không làm, chú nói không làm, đi làm muốn làm thì làm chỗ khác, chú không làm răng vậy làm uổng lắm, giống vậy. Thì Thi sẽ luôn có duyên tới gặp những chỗ rất là uy tín. Bây giờ làm răng nó cũng có rất là nhiều phương pháp mọi người, giống như ví dụ mọi người dán veneer hay là mọi người tẩy trắng răng cũng được, hay là mọi người đi cắt nướu như Quỳnh Thi, là Quỳnh Thi làm 4 cái răng sứ và Quỳnh Thi có đi, và chú Tùng có bắn cái nướu cho Quỳnh Thi luôn, có bắn cái nướu cho nó đều lại, mà cái nướu Quỳnh Thi nó vẫn rất là hồng hào, nhìn nó rất là khỏe. Để nói về thẩm mỹ á, nó không có đơn giản là mọi người tới đâu làm nó cũng vậy, mà nó còn phải là cái nét của mọi người nữa. Tại vì cái răng cái tóc là góc con người, mà cái răng của mọi người mà nó không khớp vô cái mặt của mình, hay là mọi người muốn làm răng giống người này giống người kia thì đương nhiên nó sẽ không hợp lý. Và như chú Tùng thì chú Tùng sẽ tư vấn là ok cái răng này của cái mặt của mình nó sẽ phù hợp với cái form răng nào. Ví dụ như Quỳnh Thi muốn cái răng này nó phù hợp, chú sẽ làm cho Quỳnh Thi. Nhưng mà có nhiều bạn tại Quỳnh Thi có để cái thông tin chú trên Instagram á, mọi người muốn thì mọi người có thể lên Instagram mọi người xem nha, có số điện thoại với lại phòng khám của chú trên đó. Thì nhiều bạn cũng biết chú qua Quỳnh Thi, mấy bạn cũng thích form răng của Quỳnh Thi, nhưng mà cái gương mặt của mấy bạn nó lại không có phù hợp với cái form răng này, và chú cũng có tư vấn là không có mặt này không có phù hợp, tại vì nó còn ở vấn đề thẩm mỹ nữa. Mọi người không phải là mọi người thích cái răng này, mọi người thích cái mũi này, mọi người thích cái môi này, nó sẽ đều phù hợp với cái mặt của mình. Mọi người nhớ nha, cái gương mặt của mình nó sẽ là mỗi gương mặt nó sẽ đều có những cái điểm độc bản khác nhau, cho nên là khi mọi người có chỉnh sửa, có tinh chỉnh cái gì đó, mọi người cũng phải dựa trên gương mặt của mình xem là nó phù hợp như thế nào, chứ không phải là mọi người thấy người này làm cái này đẹp, mọi người thấy người này làm cái này đẹp, mình đi thấy cái gì mà nó gần với tự nhiên nhất hay là nó phù hợp với gương mặt của mình nhất, nó mới là đẹp đó mọi người. Ok, tiếp theo sẽ là cái mà mọi người hỏi rất là nhiều, đó chính là Quỳnh Thi đã nâng cấp vùng 1 như thế nào và ở đâu. Ok, cuối cùng sẽ là nâng cấp vùng 1 nha mọi người ơi. Quỳnh Thi làm năm 2019 thì Quỳnh Thi làm ở bệnh viện thẩm mỹ Thanh Vân nha mọi người. Trước khi mà Quỳnh Thi đi làm á là Quỳnh Thi có nghe nói là nghe một cái tham khảo có đọc trên mạng thì mọi người nói làm ngực, làm vòng 1 là một trong những cái phẫu thuật mà nó đau đớn nhất mà mọi người đã từng trải qua. Có người không chịu nổi, có người muốn ngất xỉu luôn, là nói chung là mọi người thấy nó rất là đau đớn, rất là kinh khủng. Nhưng mà cái trải nghiệm Quỳnh Thi nó khác hoàn toàn nha mọi người. Quỳnh Thi cũng chuẩn bị tâm lý sẵn, tại vì mình luôn nghĩ là ok bây giờ mình muốn nó đẹp thì mình sẽ phải chịu được cái này, thì nó cũng sẽ qua thôi. Còn có một cái suy nghĩ là trong lúc Quỳnh Thi đi làm đẹp hay là chữa bệnh hay cái gì đó thì Quỳnh Thi sẽ luôn có một cái suy nghĩ là nó sẽ qua, mình sẽ phải chấp nhận cái khúc này chút xíu, mình muốn nó
nó khỏe hơn thì mình phải chấp nhận khúc này, rồi nó cũng sẽ qua thôi đó, không có cái gì đáng sợ hết. Quỳnh Thi sẽ luôn giữ cái tinh thần như vậy đó mọi người. Quỳnh Thi cũng sẵn sàng tinh thần nó sẽ rất là kinh khủng như là lời của nhiều người thì trải nghiệm, nhưng mà khi mà Quỳnh Thi làm á thì nó không giống vậy mọi người, nó rất là đơn giản và rất là nhẹ nhàng. Quỳnh Thi bất ngờ luôn. Để kể quy trình đi ha. Quỳnh Thi muốn làm ngực tại vì ngực Quỳnh Thi nó nhỏ vùng ngực Quỳnh Thi nó nhỏ so với người của Quỳnh Thi quá, nhưng mà Quỳnh Thi vẫn có một chút xíu, vẫn có chắc là cỡ ôi mọi người ơi, chắc là mấy bạn nam, mấy bạn đừng video đây nha ha. Mấy bạn ơi, cái này là video dành cho nữ á, hoặc là khúc này với bạn nam đi ra giúp mình nha. Cho nên là Quỳnh Thi mới quyết định đi làm mùa 1. Trời ơi, quanh co lan man quá. Quỳnh Thi chọn bệnh viện Thanh Vân Quỳnh Thi làm, tại vì ở đây là chuyên về làm ngực nha mọi người, làm rất là đẹp và làm rất là mát tay. Để kể về quy trình thì sau khi mọi người đến, mọi người sẽ được tư vấn cũng như là làm xét nghiệm. Mọi người có thai không, mọi người có bị bệnh nền gì hay không, và mọi người có bị bệnh lên tư vấn. Sau đó mà bác sĩ sẽ xem cái vòng một của mình đang tình trạng như thế nào, hai bên có đều nhau hay không, hoặc là mình đang bị chảy xệ, hay là mình đang nhỏ quá, hay là mình đang nói mà không nghĩ ra gì hết á. Có nhu cầu như thế nào thì sẽ được tư vấn. Quỳnh Thi được tư vấn làm ngực size 300 mấy luôn nha mọi người, 300 hay 320 gì đó. Nhưng mà lúc đầu trước khi làm ngực á thì Quỳnh Thi đã quyết định, Quỳnh Thi rất là muốn làm 250, tại vì Quỳnh Thi rất là nhỏ con mọi người. Nhìn Quỳnh Thi hơi tròn như vậy thôi, nhìn Quỳnh Thi tròn vậy thôi, nhưng mà ở ngoài Quỳnh Thi nhỏ con lắm, Quỳnh Thi chỉ có 1m55 thôi, cho nên là Quỳnh Thi rất là muốn làm 250. Và tới bây giờ Quỳnh Thi vẫn muốn là Quỳnh Thi sẽ làm 250 nha mọi người. Bác sĩ tư vấn cho Quỳnh Thi làm 300 hay là 300 mấy gì đó, nhưng mà Quỳnh Thi với bác sĩ trả giá nha mọi người, dàn co. Quỳnh Thi nói là thôi bác ơi, con muốn làm 250 thôi, con muốn làm 250 dưới 300, con không có muốn làm 300. Làm 300 nó sẽ rất là lớn, nhưng mà bác sĩ thì thường sẽ tư vấn là làm thì làm cho nó đáng luôn á mọi người. Thường thì thấy hình như là như vậy, hoặc là tùy theo nhu cầu của mấy bạn muốn làm cho nó vừa phải để mấy bạn mặc đồ nó dễ hơn. Nhưng Thi thấy thì như với phong cách của Quỳnh Thi đi thì Quỳnh Thi sẽ thấy cái vòng 1 nó vừa phải với cái cơ thể của mình, nhìn nó sẽ tinh tế hơn hả, nhìn nó sẽ ok hơn chút xíu, mà mình mặc đồ nó cũng dễ hơn nữa. Tại vì cái cơ thể của Quỳnh Thi khi mọi người nhìn, mọi người sẽ thấy là Quỳnh Thi bị thiếu cái cổ Quỳnh Thi bị thiếu cái cổ mọi người ơi, cổ Quỳnh Thi rất là ngắn, cho nên là sau này Quỳnh Thi thấy là cái cơ này của Quỳnh Thi nó cũng rất là bự, mọi người thấy không. Quỳnh Thi định là Quỳnh Thi sẽ đi tiêm botox vào đây, thì mọi người cho Quỳnh Thi một ít review xem là đã có ai từng tiêm botox ở đây hiệu quả chưa nha. Quỳnh Thi bị đau cổ vai gáy nữa nè, và cái chỗ này của Quỳnh Thi mà kiểu mình cúi xuống bấm điện thoại nhiều quá, hay là Quỳnh Thi sử dụng đồ gì á, xách đồ hay cái gì thì cũng sẽ sử dụng cái cơ này để Quỳnh Thi gồng, thì thành ra là cái cơ này của Quỳnh Thi nó nhô lên rất là nhiều, và nó làm cho cổ của Quỳnh Thi ngắn hơn nữa. Và vì đó là Quỳnh Thi thường hay mặc đồ khá là sâu, giống như là ví dụ như vậy đi, Quỳnh Thi sẽ chọn mặc những cái đồ nó sẽ cổ sâu, hoặc là Quỳnh Thi chỉ mặc cổ tim thôi. Quỳnh Thi sẽ hạn chế những cái mà nó là cổ lọ, tại vì nhìn người Quỳnh Thi nó sẽ rất là cục mịch, nó sẽ không có thấy cái cổ đâu hết, mà nhìn nó rất là tròn người, rất là mập luôn. Đó cũng là một cái lý do vì sao mọi người sẽ thấy Quỳnh Thi mặc áo trễ cổ nhiều hay là cổ sâu nhiều, đó là lý do. Rồi sẽ định là sẽ đi tiêm 2 cục này cho nó nhỏ lại, với nó cũng sẽ giảm đau cổ vai gáy luôn, cho cái cổ nó thon hơn, nhìn nó mảnh mai hơn. Đó, thì Quỳnh Thi cũng không có muốn là làm cho cái ngực Quỳnh Thi nó quá to, nhìn nó sẽ rất là đồ sộ, mọi người hiểu không? Cái dáng người của Quỳnh Thi nó lại là cái dáng người mà cái vai rất là, cái bảng lưng rất là lớn so với cái bảng lưng to, với lại cái vai ngang nữa mọi người, cái vai rất là ngang cái vai so với cái hông của Quỳnh Thi, thì cái vai của Quỳnh Thi nó lại bự hơn rất là nhiều, và cái cổ không có, thành ra nếu như mà Quỳnh Thi làm quá lớn nhìn Quỳnh Thi rất là đô con. Bây giờ là Quỳnh Thi đã thấy Quỳnh Thi hơi đô con rồi đó. Quỳnh Thi đang rất là mong muốn là có thể làm được nhỏ lại hơn cỡ 25cc nữa ngực Quỳnh Thi. Cái vòng một Quỳnh Thi bây giờ hiện tại đang là 275cc, cho nên là tùy theo nhu cầu của mỗi bạn và theo cái form dáng, theo cái dáng hình, cái dáng người của mỗi người, mọi người cần phải lựa một cái form túi, một cái hãng túi, hoặc là một cái size túi nó phù hợp với cái dáng người của mình nhất nha. Quỳnh Thi thì lúc đó Quỳnh Thi được tư vấn là làm túi mentor, thì lúc đó bác sĩ tư vấn Quỳnh Thi làm 300 hay 300 mấy, Quỳnh Thi không có chịu. Thì như Quỳnh Thi mới nói rồi, cái dáng người Thi nếu như mà làm to quá nhìn nó rất là đô con. Quỳnh Thi muốn làm nhỏ hơn, nhỏ nhất luôn có thể luôn. Thì trả giá qua trả giá lại thì hai bác cháu giằng co, thì cuối cùng là chốt làm 275. Thì sau đó Quỳnh Thi lên bàn mổ, xét nghiệm xong hết rồi, từ đêm tới sáng không ăn gì hết. Đó là quy trình mọi người cũng sẽ biết. Bác sĩ đẩy vào phòng mổ, bác hỏi tới hồi nào vậy con? Cái Quỳnh Thi cũng trả lời dạ tới hồi nãy, tới cách đây lúc mà nửa tiếng bác. Rồi bác hỏi ăn gì chưa? Cái Quỳnh Thi dạ con. Cái Quỳnh Thi mở mắt dạn cái là Quỳnh Thi thấy Quỳnh Thi đang được đẩy ra luôn rồi. Quỳnh Thi thấy Quỳnh Thi đang được đẩy ra ngoài phòng khác. Quỳnh Thi mới nói ủa chưa gì hết mà sao là làm chưa ta?
rồi làm chưa, ủa là chưa làm mà đúng không? Quỳnh Thi mới thì nhìn xuống Quỳnh Thi nói, Quỳnh Thi thấy bằng từ luôn, Quỳnh Thi nói ok làm rồi là Quỳnh Thi không có biết một cái gì hết luôn. Mà tỉnh dậy xong rồi ngồi ở phòng hồi sức, nằm ở phòng hồi sức chút xíu, cỡ mấy tiếng đồng hồ là được đẩy ra một cái thì mấy chị y tá chăm sóc, mấy chị vừa mới phẫu thuật xong, Quỳnh Thi đứng lên, Quỳnh Thi đi rửa mặt, Quỳnh Thi vệ sinh cá nhân, Quỳnh Thi làm rất là thoải mái và bình thường và không có cảm thấy một chút đau đớn nào luôn, mọi người, rất là khỏe luôn. Cho nên là khi mà Quỳnh Thi nghĩ lại thì Quỳnh Thi thấy là chắc là do tùy cơ sở, tùy phương pháp mà người ta chọn, nó sẽ có cái ảnh hưởng trên cơ thể khác nhau, cũng như là tùy sức khỏe của mọi người nữa. Thì Quỳnh Thi chọn là làm ở đường nách, thì mình có thể thấy là nách của Quỳnh Thi không có bị sẹo, cũng do một phần chắc là do cơ địa Quỳnh Thi nó lành, với lại là nách của Quỳnh Thi sau khi mà phẫu thuật xong á thì Quỳnh Thi có sử dụng cái tiếp trị sẹo của Nhật Bản hồi xưa rất là hot, Quỳnh Thi sẽ để đây cho mọi người xem. Hồi đó Quỳnh Thi xài cái đó liên tục, là sau đó nách Quỳnh Thi cũng không có sẹo gì hết. Và bạn của Quỳnh Thi khi mà giới thiệu qua làm chung với Quỳnh Thi hay là sau đó Quỳnh Thi có giới thiệu thì cũng không có sẹo luôn, cho nên là rất là mát tay, đường may mũi chỉ rất là đẹp, không có bị sẹo. Nhưng mà mọi người cũng tùy nha, tùy cơ địa, cũng có người sẹo cũng có người không, nhưng mà sau khi sẹo thì bên đó vẫn sẽ có điều trị cho mọi người tiếp luôn, cho nên là cứ yên tâm, không có sao hết. Thì lúc đó Quỳnh Thi rất là muốn làm cái form giọt nước á mọi người, để cho nó chịu xuống, nhìn cho nó tự nhiên đó. Nhưng mà bác nói là con cứ làm form tròn đi, tại vì sau này ngực của mình nó cũng sẽ chiều hướng, nó sẽ chịu xuống, nó sẽ tự nhiên hơn. Thì ok, Thi cũng nghe bác luôn thì làm. Thì tới bây giờ Thi thấy cũng ok, nhưng mà Thi vẫn rất là mong muốn là chắc là trong tương lai khi mà mình cần phải thay túi khác, mình cần phải làm phẫu thuật lại thì mình sẽ làm nhỏ hơn để nhìn cho nó tự nhiên hơn nữa, để mình có thể mặc đồ nó thoải mái hơn, mặc đồ nó nhiều phong cách hơn nữa. Đó, thì sau khi mà đẩy ra Quỳnh Thi không thấy đau đớn gì hết, nó sẽ bị hơi ngợp, nhưng mọi người nó sẽ hơi ngợp chút xíu vào 1-2 ngày đầu tiên, tại vì khi mà mọi người làm xong á, Quỳnh Thi làm nội soi đường nách, một cái đường rất là nhỏ, làm nội soi đường nách, đưa túi vào thì cần phải băng rất là chặt để định hình cái ngực á, để cho cái thịt bên trong nó liền lại á mọi người, cho nên là cái ngày đầu tiên nó sẽ hơi ngợp. Qua ngày thứ hai là được tháo cái băng là nó khỏe re, không có cái gì để mà than vãn luôn. Ngoài ra thì sau khi mà phẫu thuật xong thì cũng may kín hết, không có cần phải bắt ống bắt gì để dẫn ra hết. Tại vì bạn của Thi thì Thi cũng nghe có vài bạn là có bắt cái ống ở trong nách hay là ở cái đường nào đó để đưa máu ra hay sao đó, mình thì không biết. Nhưng mà với bên bệnh viện Thanh Vân thì không có cái đó, mà mình Thi nghĩ chắc sau này người ta cũng sẽ không có làm cái dẫn ống đó nữa đâu. Phẫu thuật xong cái đứng lên vô rửa mặt, rửa tay, rửa chân, ra ngồi ăn, xong rồi coi tivi, xong rồi tối đi ngủ. Có điều đó là mẹ Quỳnh Thi đưa lộn thuốc cho Quỳnh Thi, cho nên là Quỳnh Thi hơi không ngủ được thôi. Bác sĩ đưa thuốc dặn là đưa thuốc này giảm đau mấy giờ, đưa lộn lùm lá cho. Xong quay qua thấy mẹ đang ngủ, mình thì đang là sao ta. Thì để mà nói về cái túi ngực, lúc đó cũng có rất là nhiều cái loại túi, cũng có rất là nhiều loại túi thế hệ mới tùm la hết rồi, có chip này kia. Nhưng mà bác vẫn khuyên Quỳnh Thi nên làm túi Mentor, là cái túi được FDA chứng nhận á mọi người, là cái túi an toàn đó. Và cái túi nó có cái gì đó thì không rõ, thì sẽ tìm hiểu thêm, để liệt kê cho mọi người. Thì cái túi đó là thời điểm đó là cái túi duy nhất được FDA chứng nhận, theo Quỳnh Thi biết là như vậy, cho nên Quỳnh Thi quyết định chọn cái túi đó để cho nó an toàn. Còn sau này thì ra thêm rất là nhiều đời túi mới, và Quỳnh Thi cũng không có rõ là có loại nào được chứng nhận thêm hay không, hay là có những dòng nào nữa. Thì Quỳnh Thi thấy là sau này là nó mềm hơn, nó tự nhiên hơn nhiều. Nếu như mà có đến thời điểm Quỳnh Thi phải làm lại, Quỳnh Thi sẽ tìm hiểu kỹ thêm. Còn để nói về bệnh viện Thanh Vân thì Quỳnh Thi đã làm, cũng như Quỳnh Thi đã giới thiệu rất là nhiều cái này Quỳnh Thi làm nha mọi người. Quỳnh Thi tới hôm nay Quỳnh Thi mới nói đó, Quỳnh Thi đã giới thiệu qua rất là nhiều bạn bè này kia rồi, ai qua làm cũng ưng hết, cũng rất là ưng. Cho nên là mọi người có việc tham khảo ha, tham khảo hết tất cả những cái chỗ mọi người thích, hay là mọi người muốn làm như thế nào, gu mọi người như thế nào, mọi người có việc tham khảo. Và cái việc mà làm ngực nó sẽ dựa ở trên là cái phong cách của mọi người muốn phong cách sexy thì mọi người có thể làm cho nó phỏng phao hơn chút xíu. Mọi người muốn phong cách nó thanh lịch mà tại vì ngực mọi người quá nhỏ thì mọi người có thể chọn cái size nó nhỏ hơn, hoặc là nghe tư vấn của bác sĩ. Nhưng mà thường thì vẫn phải là cái mà mình mong muốn, nó vẫn phải theo cái phong cách sống của mình mỗi ngày nha. Tại vì nhiều khi làm bự quá thì nó sẽ lại không phù hợp với phong cách. Như Quỳnh Thi Quỳnh Thi rất là thích mặc đồ thâu cổ, mà nếu như bây giờ mà nó bự hơn nữa, ví dụ như mà lúc đó làm 300 hơn thì có khi là Quỳnh Thi sẽ không có mặc được những cái đó, và Quỳnh Thi sẽ lúc khá là đô. Bây giờ nó cũng hơi mập rồi đúng không mọi người có thấy Quỳnh Thi mập không? Mọi người có thấy Quỳnh Thi hơi đô không? Thì những cái này nó đều dựa trên cái phong cách của mình, sở thích của mình. Mình phải kiên định với những gì mà mình thích, tại vì chỉ có mình mới hiểu mình nhất thôi. Phải định hình phong cách cho mình, phải định hình cho mình xem là cái gì mình hợp nhất và chỗ nào phù hợp với mình nhất. Đó, vậy là hết video, hết những cái điểm mà Quỳnh Thi đã can thiệp sâu rồi.
Còn ngoài ra thì Quỳnh Thi có tiêm meso ở Aqua Clinic, và mọi người muốn muốn biết thêm về những cái thông tin tiêm meso của Quỳnh Thi thì cũng đã làm ở video trước đó rồi, video blog Quỳnh Thi có qua bên Aqua tiêm một thời gian. Nói chung là ok, thì đây là những cái kinh nghiệm mà Quỳnh Thi đã tích lũy sau những cái ca phẫu thuật hoặc là những cái phương pháp mà Quỳnh Thi đã trải nghiệm. Mong là nó sẽ hữu ích cho mọi người, cũng như là thêm một yếu tố để mọi người có thể quyết định khi mà mọi người chọn một cái phương pháp hay là một cái nơi phẫu thuật thẩm mỹ nào đó. Thường thì Quỳnh Thi làm video cũng giống như là chị em ngồi nói chuyện thôi, cho nên là nhiều khi nó cũng sẽ không có hoa mỹ, không có hoa văn lắm, nhưng mà mong là nó sẽ có thể đưa thông tin đến cho mọi người một cách dễ hiểu nhất. Video tới đây là đã hết rồi, và sau này Quỳnh Thi có làm thêm một cái dịch vụ hay một cái phương pháp nào nữa, một cái ca phẫu thuật nào nữa, Thi sẽ chia sẻ cho mọi người sau một thời gian mọi Thi xài đã nha. Thì chị em chúng mình chia sẻ với nhau những cái thông tin bổ ích cũng như là tích cực để chúng mình cùng nhau tốt đẹp hơn mỗi ngày. Yêu mọi người rất là nhiều và sẽ cố gắng ra nhiều video hơn nữa, cũng như là sắp tới Thi sẽ có thêm video house tour nè, Thi sẽ trang trí nhà cũng như là sắp xếp lại cái tủ quần áo của Thi thấy là mọi người cũng yêu cầu Thi làm cái sắp xếp tủ quần áo rất là nhiều luôn. Thì khi mà trong video đó Thi cũng chắc là sẽ soạn đồ ra thêm để thanh lý, nên là mọi người thích thì mọi người hãy cho Thi một like, một subscribe cũng như là comment cho Thi biết là Thi nên làm chủ đề gì cho mọi người xem nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã xem hết video này, và rất mong là video này sẽ hữu ích cho mọi người. Tạm biệt mọi người và hẹn mọi người ở video tiếp theo.